Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với chương trình Truyền hình Kiểm sát Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, các cơ quan chức năng trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã khám phá nhiều đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn, gây chấn động dư luận. Sự thành công của các chuyên án có được từ sức lực, trí tuệ, mồ hôi và thậm chí cả máu của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên. Và phía sau đó, không thể không kể đến sự đóng góp âm thầm nhưng không kém phần quan trọng và hiệu quả của các kiểm sát viên. Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi theo bước chân của các kiểm sát viên Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên qua hai vụ án lớn, vụ án Phạm Văn Thảo và Lê Văn Hoát cùng đồng bọn vận chuyển 200 bánh heroin và vụ án Nguyễn Văn Khoa vận chuyển 100 bánh heroin. Bến xe khách tỉnh Thái Nguyên, nơi từng biết đến là một trong những tụ điểm ma túy phức tạp từ nhiều năm nay. Không khó để ghi được những hình ảnh về tình trạng sử dụng và mua bán ma túy. Giữa thanh thiên bạch nhật, ngay đầu con ngõ chạy quanh tường rào bến xe, một đối tượng đang lượm lặt những bơm kim tiêm, tận dụng chút heroin thừa để trích lại. Cách đó không xa, một nam thanh niên đang ngồi thu lu ở một góc tường vì phê thuốc. Khi màn đêm buông xuống, cũng tại khu vực bến xe này, các hoạt động tiêm trích và mua bán ma túy còn diễn ra tấp nập hơn. Dường như đã quen phản xạ với những đợt truy quét của lực lượng công an phường Quang Trung, một nhóm thanh niên có nhiều biểu hiện bất minh lập tức bỏ chạy tán loạn khi phát hiện chiếc xe ô tô biển xanh đang tiến đến gần. Hiện trên địa bàn phường Quang Trung có 102 đối tượng nghiện ma túy trong diện quản lý. Những năm gần đây, phường Quang Trung đã tập trung nhiều giải pháp nhằm truy quét, giải tỏa các tụ điểm phức tạp về ma túy. Tuy nhiên, do đây là địa bàn trung tâm, là đầu mối giao thông của toàn tỉnh, nên các con nghiện vãng lai và tội phạm ma túy từ các địa phương khác qua lại nhiều, gây khó khăn cho công tác quản lý. Hiện tại thì phường Quang Trung của chúng tôi là ngoài 102 cái đối tượng nghiện ma túy có hồ sơ quản lý thì nó là vì địa bàn là có cái bến xe, bến tàu là cái vị trí ở cái nơi là để tập trung các cái đối tượng khác ở các nơi về, nó là địa bàn công cộng. Do vậy thì hàng năm là các cái đối tượng khác nó đến đây và ở phường thì chúng tôi là thường xuyên phải tập các kế hoạch xây dựng và để đấu tranh với tội phạm ma túy. Thế trong các năm gần đây, nhất là năm 2014 là riêng lực lượng công an phường chúng tôi đã bắt 40 vụ ma túy và 40 vụ ma túy bằng 42 đối tượng chuyển lên công an thành phố để xử lý theo quy định pháp luật. Tôi là người dân của tổ 17 phường Quang Trung, một cái địa bàn được coi là nóng do cái tệ nạn ma túy gây nên. Đấy. Trước cái tình hình ấy thì là cơ quan chức năng cũng cho người dân ở đây học tập và về cách bảo vệ an ninh tổ quốc và phòng chống tệ nạn ma túy. Chúng tôi cũng phối hợp với các ngành chức năng là bằng cách là tổ chức 4 nhóm liên gia, thường xuyên là phối kết hợp và có thông tin cho các nhà chức năng về tình hình của khu dân cư mình. Thế thì các nhà chức năng cũng đã phối hợp rất chặt chẽ, các đồng chí ở công an tỉnh, công an thành phố và thậm chí là và ngay cả phường Quang Trung nữa cũng thường xuyên phân công lực lượng chức năng rồi dân quân tự vệ bảo vệ dân phố, thường xuyên là tuần tra. Có những lúc tôi cũng thấy là thường xuyên các anh ấy một ngày 3 ca liền để theo dõi, để đẩy đuổi. Theo số liệu từ Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Thái Nguyên, năm 2014, toàn thành phố có 166 vụ trên 176 bị can khởi tố về các tội liên quan đến ma túy, chiếm gần 30% tổng số án hình sự trên địa bàn. 6 tháng đầu năm 2015, số vụ án ma túy bị khởi tố có chiều hướng giảm, còn 44 vụ trên 44 bị can chiếm 21% tổng số án hình sự. Vượt qua cầu Gia Bảy bên kia sông Cầu, xã Linh Sơn, huyện Đồng Hỷ cũng là một trong những địa bàn phức tạp về ma túy. Hiện toàn huyện có 300 đối tượng đang được uống thuốc cai nghiện methadone. Theo phản ánh của người dân địa phương, sau khi nhận thuốc cai nghiện xong, trên đường về các đối tượng nghiện thường tạt vào khu đồi này để tiêm trích ma túy.
địa bàn là giáp ranh với thành phố, mà hai là các đối tượng là khi mà đi làm về là không có công an việc làm mà mang những cái và theo đua đòi bạn bè là trích hút, sau đó là có những cái trường hợp là nghiện rồi là không có tiền để mà trích hút ma túy thì lại là đi mua ma túy về để bán lẻ kiếm lời để sử dụng. Đấy, trong cái thời gian qua là công an xã Ninh Sơn được sự chỉ đạo của công an huyện Đồng Hỷ và sự lãnh đạo của Đảng ủy, Ủy ban, chính quyền địa phương là phối hợp với cả các ban ngành đoàn thể tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân và hai là tích cực là tham gia là phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc. Từ đó là trong cái tình hình là cái tệ nạn ma túy là có phần diễn biến là giảm xuống. Thái Nguyên là trung tâm chính trị kinh tế của khu Việt Bắc nói riêng, của vùng Trung du miền núi Đông Bắc nói chung, là cửa ngõ giao lưu kinh tế xã hội giữa vùng Trung du miền núi với đồng bằng Bắc Bộ. Tuy nhiên, ưu thế này cũng là điều kiện thuận lợi cho các loại tội phạm hoạt động, nhất là tội phạm ma túy. Chỉ riêng trong năm 2014, các cơ quan tiến hành tố tụng trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã khởi tố 388 vụ trên 440 bị can phạm các tội liên quan đến ma túy. 5 tháng đầu năm 2015, có 126 vụ trên 145 bị can bị khởi tố. Trong đó, nhiều vụ bọn tội phạm hoạt động mang tính ổ nhóm, đường dây liên tỉnh, tập trung vào các tuyến Sơn La, Hòa Bình, Thái Nguyên, Bắc Kạn, Cao Bằng và ngược lại. Từ năm 2023 thì theo chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh là Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy thì tập trung chính vào các điểm nóng ma túy. Đấy, như các khu vực mà xác định là nơi tập trung rất nhiều các đối tượng buôn bán ma túy. Thế rồi tập trung vào các đường dây vận chuyển, mua bán ma túy với số lượng đặc biệt lớn. Thế còn các số đối tượng bán lẻ thì giao cho công an các địa phương, như các huyện, thành phố, thị xã là người ta sẽ lập án đấu tranh. Thế chính vì vậy mà chúng tôi bắt đầu là triển khai, thì bắt đầu là bắt từ một vụ 5 bánh một đối tượng, sau khai thác thì chúng tôi đã làm rõ thêm 4 đối tượng nữa. Thế sau đó thì chúng tôi tiếp tục bắt những vụ là 6 bánh, 7 bánh, và đặc biệt là cuối năm 2013 thì chúng tôi bắt đầu bắt đến vụ 14 bánh. Còn 2014 thì chúng tôi tiếp tục là bắt đến vụ 100 bánh, bắt 2 đối tượng. Đấy, và đến đặc biệt là năm cuối 2014 là đầu năm 2015 này thì tôi đã lập án và đấu tranh bắt vào 200 bánh. Trong những chuyên án lớn này, hai ngành công an, kiểm sát đã phối hợp chặt chẽ trong việc đấu tranh, làm rõ những đối tượng và hành vi phạm tội. Nhờ mối quan hệ phối hợp chặt chẽ này mà rất nhiều vụ án sau quá trình điều tra mở rộng đã có thêm nhiều đối tượng bị khởi tố, nhiều hành vi phạm tội tưởng chừng như đã chìm vào quên lãng đã được đưa ra ánh sáng. Cơ quan điều tra và đã có sự phối hợp rất chặt chẽ với Viện Kiểm sát trong việc lập biên bản thu giữ vật chứng, lấy mẫu giám định và xét hỏi đối tượng, củng cố thu thập tài liệu chứng cứ. Thì qua quá trình mà phối hợp với lại Viện Kiểm sát đã có sự phối hợp trong việc là xét hỏi đối tượng, tạo yếu tố tâm lý của đối tượng có cái thái độ khai báo thành khẩn để giúp cho cái quá trình củng cố tài liệu chứng cứ, cũng như là tìm các cái tài liệu chứng cứ khác để đấu tranh với đối tượng, buộc đối tượng phải khai nhận đồng bọn tham gia trong các cái chuyên án mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên, mà đây là Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khám phá. Những kiểm sát viên mà Thiếu tá Nguyễn Trần Trung, điều tra viên Công an tỉnh Thái Nguyên vừa nhắc đến chính là những kiểm sát viên của Phòng thực hành quyền công tố và Kiểm sát điều tra, Kiểm sát xét xử sơ thẩm án an ninh ma túy, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên. Đối với 2 vụ vận chuyển ma túy với số lượng đặc biệt lớn là vụ án Phạm Văn Thảo, Lê Văn Hoát cùng đồng bọn vận chuyển 200 bánh heroin và vụ Nguyễn Văn Khoa vận chuyển 100 bánh heroin, trưởng phòng Nguyễn Đình Sơn là người trực tiếp kiểm sát quá trình điều tra. Sau khi tiếp nhận tin báo tội phạm từ cơ quan cảnh sát công an tỉnh Thái Nguyên về xác định đây là 2 vụ án lớn
mà đặc biệt nguy hiểm với số lượng và người phạm tội thì trong tỉnh có, ngoài tỉnh có. Cho nên là mối liên kết giữa các đối tượng này thì phải nói là hết sức tinh vi. Thế cho nên là lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã thống nhất là cử một kiểm sát viên có kinh nghiệm, bề dày về kinh nghiệm trong công tác kiểm sát điều tra, phối hợp cùng với cơ quan điều tra để làm rõ những cái hành vi phạm tội. Ngoài những đối tượng đã bị bắt quả tang thì chúng tôi tiếp tục mở rộng các đối tượng khác ở trong và ngoài tỉnh. Vào hồi 1 giờ 30 phút ngày 22 tháng 8 năm 2014, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Khoa điều khiển xe ô tô lưu hành trên trục đường thành phố Thái Nguyên có nhiều biểu hiện nghi vấn. Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe, nhưng Khoa không chấp hành mà tăng tốc bỏ chạy. Lập tức lực lượng chức năng ập đến. Khoa bị bắt tại chỗ cùng tang vật gồm 100 bánh heroin và 179 viên ma túy tổng hợp. Ban đầu đối tượng Khoa nhất quyết không thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Song bằng bản lĩnh của người kiểm sát viên đã từng chỉ đạo trực tiếp kiểm sát nhiều vụ án về ma túy phức tạp, am hiểu tâm lý tội phạm, trưởng phòng Nguyễn Đình Sơn đã phối hợp với điều tra viên đấu tranh, phân tích cho đối tượng Khoa hiểu tính nguy hiểm của hành vi phạm tội của mình, sự khoan hồng của pháp luật đối với người phạm tội ăn năn, hối cải. Cuối cùng Khoa đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình cùng đồng bọn. Theo lời khai của Khoa, số ma túy trên là do Ngọ Văn Thành, sinh năm 1974, trú tại phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên, thuê Khoa vận chuyển từ Mai Châu, Hòa Bình lên Cao Bằng với giá 500 triệu đồng. Với sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo viện thì bản thân tôi đã vận dụng các cái quyền của kiểm sát viên để tiến hành thực hiện cái công tác kiểm sát nhằm phát hiện và xử lý các đối tượng được triệt để, chống là bỏ lọt tội phạm và chống làm ăn đổ tội. Cũng xuất phát từ quán triệt tinh thần như thế thì bản thân tôi đã bám sát vụ án ngay từ đầu khi mà phân loại xử lý tin báo tội phạm, đến khi bắt giữ và phối hợp đặc biệt đối với điều tra viên đề ra yêu cầu điều tra. Ở đây đặc biệt chú ý đến là đối tượng rất là có cái hành vi là vận chuyển trái phép ma túy một cách tinh vi bằng phương tiện ô tô và có cái sự chuẩn bị rất là kỹ lưỡng từ phương tiện cho đến là các cái công cụ hỗ trợ như thông tin liên lạc, rồi là phối hợp rất là nhịp nhàng giữa kẻ là dẫn đường này, thế rồi là phát hiện cái sự quan sát cũng như là theo dõi của lực lượng công an. Dẫn đến là từ đó là sau khi bắt giữ được về thì bản thân tôi cùng điều tra viên đã đấu tranh, là ghi lời khai, thế rồi dùng các biện pháp nghiệp vụ để vừa là thuyết phục, vừa là động viên bị đối tượng là khai ra những cái hành vi phạm tội của mình, thế rồi các cái đồng phạm. Từ lời khai của Khoa, kiểm sát viên Nguyễn Đình Sơn phối hợp với ban chuyên án khẩn trương xác định các mối quan hệ của Thành, nhưng hướng Thành có thể di chuyển. Nhờ xác định đúng hướng điều tra, nên ngay sau đó, tổ công tác đã phát hiện và bắt giữ Ngọ Văn Thành. Tại cơ quan điều tra, Thành khai nhận ngày 20 tháng 8 năm 2014, một đối tượng nhà ở Bản Dốc, Cao Bằng thuê Thành chở 100 bánh heroin, 179 viên ma túy tổng hợp từ khu vực huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đến Cao Bằng với giá 1 tỷ đồng. Sau đó Thành thuê lại Nguyễn Văn Khoa với giá 500 triệu đồng. Là một kẻ buôn bán vận chuyển ma túy chuyên nghiệp, biết chắc tội trạng của mình khó thoát khỏi án tử hình, ngày 27 tháng 8 năm 2014, Ngọ Văn Thành đã tự sát. Khi Khoa bị bắt giữ, bằng linh cảm nghề nghiệp, kiểm sát viên Nguyễn Đình Sơn nghĩ ngay đến vụ án 14 bánh heroin được cơ quan điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên thu giữ trên một chiếc xe khách vào ngày 8 tháng 12 năm 2013, song không xác định được chủ nhân của số ma túy này. Từ nhận định trên, kiểm sát viên Nguyễn Đình Sơn đã trao đổi với điều tra viên để tìm giải pháp đấu tranh. Qua nhiều ngày động viên, đấu tranh với những chứng cứ sắc bén, không thể chối cãi, cuối cùng Khoa phải thừa nhận 14 bánh heroin được lực lượng chức năng thu giữ vào ngày 8 tháng 12 năm 2013
là do chính Khoa vận chuyển thuê cho Thành từ Sơn La về Thái Nguyên với giá 50 triệu đồng. Tuy nhiên khi tới nơi, do thấy đông người, nghi là đã bị lộ nên Khoa quyết định bỏ hàng. Hiện vụ án đã kết thúc điều tra. Cơ quan điều tra đã chuyển toàn bộ hồ sơ, vật chứng vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên, đề nghị truy tố Nguyễn Văn Khoa về tội vận chuyển trái phép chất ma túy theo Điều 194 Bộ Luật Hình sự. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đang khẩn trương hoàn tất cáo trạng. Một ngày không xa, Nguyễn Văn Khoa sẽ bị đưa ra truy tố nghiêm minh trước pháp luật. Qua quá trình xét hỏi đối tượng thì giữa điều tra viên và kiểm sát viên trực tiếp kiểm sát vụ án thì là đã xuống động viên, gặp gỡ đối tượng để làm sao cho đối tượng là thấy được hưởng những cái tình tiết giảm nhẹ khi mà khai báo thành khẩn, và qua những cái tài liệu chứng cứ để chứng minh rằng đối tượng là liên quan đến cái số 14 bánh mà của vụ án trước mà chưa làm rõ được thủ phạm, vì đối tượng qua đó thì đối tượng đã khai báo cái số là người vận chuyển và là chủ của số 14 bánh heroin đó. Sau khi mà đã đấu tranh đối bị can nhận được tội này thì chúng tôi đã tiến hành nhập cái vụ án 14 bánh heroin với những cái vụ án là 100 bánh heroin vận chuyển trái phép thành một vụ án chung để giải quyết chung một vụ án một cách toàn diện, đảm bảo là không lọt các hành vi phạm tội của bị can và xử lý đảm bảo nghiêm minh đúng pháp luật. Khi vụ án Nguyễn Văn Khoa đang trong giai đoạn điều tra, thì cơ quan điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên lập thêm một chiến công mới, bắt giữ một đường dây vận chuyển 200 bánh heroin. Vào 1 giờ 45 phút ngày 17 tháng 2 năm 2015, tại khu vực tổ 4, phường Tân Lập, thành phố Thái Nguyên, tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng là Phạm Văn Thảo, sinh năm 1980, trú tại xóm 6, xã Tân Dương, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, và Lê Văn Hoát, sinh năm 1983, thường trú tại thôn Phắc Tràng, xã Dương Quang, thị xã Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Lúc đó là vào ngày 27, 28 Tết. Các bị can cho rằng là các lực lượng bảo vệ pháp luật của chúng ta đã tập trung vào việc giải quyết trong dịp Tết Nguyên đán mừng xuân, nên là với cái thủ đoạn rất táo bạo thì các đối tượng lại dùng xe ô tô là trực tiếp vận chuyển 200 bánh heroin. Đặc biệt là cái đối tượng là Thảo và Hoát này là hai cái đối tượng đi xe ô tô vận chuyển 200 bánh heroin này đã ngang nhiên đi trên đường cao tốc quốc lộ 3 từ Sơn La về Hà Nội và đi quốc lộ 3 cao tốc về Thái Nguyên, và với cái phương châm chúng ta chuyển về Thái Nguyên, sau đó chuyển đi tiếp các cái tỉnh lân cận. Được lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên tiếp tục tin tưởng, giao trọng trách thực hiện nhiệm vụ, thực hành quyền công tố, kiểm sát điều tra đối với vụ án này. Ngay sau khi tiếp nhận nhiệm vụ, dù đang kỳ nghỉ Tết, nhưng kiểm sát viên Nguyễn Đình Sơn đã chủ động trao đổi với điều tra viên để nắm tiến độ giải quyết vụ án, kịp thời đưa ra định hướng điều tra. Qua nghiên cứu lời khai ban đầu của Hoát và Thảo, kiểm sát viên Nguyễn Đình Sơn nhận định Hoát và Thảo chỉ là những đối tượng vận chuyển thuê số ma túy trên. Để có thể giao một khối lượng ma túy lớn cho hai đối tượng này, thì giữa người giao và người nhận phải có mối quan hệ và sự tin tưởng từ trước. Vì vậy, cần rà soát, khai thác triệt để các mối quan hệ cá nhân của Thảo và Hoát và mọi di biến động của các đối tượng trong những ngày gần đây. Trước những chứng cứ không thể chối cãi mà các kiểm sát viên và điều tra viên thu thập được, các đối tượng đã buộc phải khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Theo lời khai của Thảo và Hoát, bọn chúng được một đối tượng giao cho chiếc xe ô tô và thuê vận chuyển ma túy từ Sơn La về Thái Nguyên. Khi đến vị trí đã hẹn tại địa bàn tỉnh Sơn La, Thảo xuống xe nhận 2 bao tải dứa chứa ma túy từ một đối tượng tên là Nhuệ, rồi cùng Hoát vận chuyển ma túy về Thái Nguyên. Những kết quả xác minh về nhân thân của Nhuệ đều phù hợp với lời khai của Thảo và Hoát. Nhận thấy đã có đủ căn cứ khởi tố bị can đối với Nhuệ, kiểm sát viên Nguyễn Đình Sơn đã báo cáo lãnh đạo viện và yêu cầu cơ quan điều tra khởi tố bị can, ra lệnh truy nã đối với Vũ Đình Nhuệ. Ngày 8 tháng 3 năm 2015, đối tượng Vũ Đình Nhuệ đã bị bắt. Qua quá trình đấu tranh,
Bằng những lập luận sắc bén cùng với những chứng cứ không thể chối cãi, Nhuệ đã phải thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Kết quả, ngoài đối tượng Vũ Đình Nhuệ, đã có thêm 2 đối tượng trong đường dây này bị khởi tố về hành vi tàng trữ, vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy. Hiện 2 đối tượng này đang bỏ trốn. Cơ quan điều tra đã phát lệnh truy nã trên phạm vi toàn quốc. Tôi đã bàn bạc với lại các đồng chí ở lãnh đạo phòng PC47 Công an tỉnh Thái Nguyên và một số các đồng chí là điều tra viên được phân công điều tra vụ án này, thì tập trung là ghi lời khai, đấu tranh khai thác đối với 2 đối tượng Thảo và Hoác. Thì các đối tượng này đã khai ra là có quan hệ, là quen biết đối với 3 đối tượng khác. Thì sau đó thì chúng tôi lại tiến hành là đồng thời vừa đấu tranh ghi lời khai, vừa phối hợp với các đồng chí và đề nghị các đồng chí là trinh sát của cơ quan điều tra là tiến hành xác minh nhân thân đối tượng tại Bắc Cạn và làm rõ đúng có những cái đối tượng có nhân thân lai lịch như bị can Thảo và Hoác khai. Chúng tôi đã tiến hành đấu tranh mở rộng. Thế rồi là áp dụng, đề nghị cơ quan điều tra áp dụng các biện pháp là bắt giữ để về khai thác. Khi mà tham gia cái kiểm sát điều tra vụ án thì kiểm sát viên đã nghiên cứu cái tài liệu rất kỹ và đã có các cái yêu cầu điều tra từ các cái đối tượng bị bắt giữ cũng như là những cái hoạt động điều tra tiếp theo để phục vụ cho việc thu thập, củng cố tài liệu chứng cứ, bắt giữ các đối tượng khác. Về qua bản thân tôi được cái thụ lý vụ án này thấy rằng là cái việc mà đối tượng khai báo ra là cũng là cái dựa trên cái cơ sở của cái yêu cầu điều tra của kiểm sát viên và giúp cho chúng tôi là có cái việc thu thập tài liệu chứng cứ được khách quan đầy đủ cũng như là ngăn chặn được những cái lỗ hổng. Như vậy, chỉ trong vòng 6 tháng từ cuối năm 2014 đến đầu năm 2015, 2 chuyên án lớn được cơ quan bảo vệ pháp luật trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên khám phá và điều tra mở rộng thành công. Những chiến công này đã đem lại niềm tin vững chắc cho nhân dân về cuộc chiến phòng chống tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh. Trong những thời gian vừa qua hệ thống thông tin báo chí và truyền hình, thì sau khi nhân dân mà nghe thấy thì nhân dân rất hào hứng phấn khởi và cũng rất mong Đảng và Nhà nước triệt phá những cái đường dây buôn bán ma túy mà lớn như thế hoặc là xuyên quốc gia. Nhưng mà chúng tôi cũng có một nguyện vọng nữa là cũng phải triệt phá những cái tụ điểm bán lẻ và bán sỉ cho các đối tượng nghiện và các đối tượng nhất ở các vùng lân cận. Có thể nói là người dân ở đây cũng rất khâm phục các anh trong lực lượng chức năng. Đấy. Họ chẳng những là luôn phối hợp với nhân dân, họ còn là những người hành động kiên quyết và khôn khéo. Bởi vì tội phạm ma túy ở đây thì chúng trá hình, chúng ngụy trang và chúng ẩn náu dưới rất nhiều hình thức khác nhau. Và có những khi thì chúng sử dụng hung khí và khi cần để thoát thân chúng có thể liều chết. Và trước cái tình hình như thế thì có thể nói là lực lượng chức năng của mình là rất dũng cảm. Và chúng tôi nghĩ rằng là dù rằng là một địa bàn nóng nhưng gần đây chúng tôi vẫn có cuộc sống bình yên, vẫn được ăn ngon ngủ yên và vẫn hoàn toàn yên tâm với cái cuộc sống ở cái nơi mà đông đúc và người khác quan niệm là mất trật tự an ninh. Niềm tin ấy đã và sẽ là động lực quan trọng tiếp sức cho những cán bộ làm công tác điều tra và kiểm sát, giải quyết án ma túy trên trận tuyến đầy cam go này. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, thời lượng dành cho chương trình truyền hình Kiểm sát Nhân dân của chúng tôi kỳ này đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.